Thank you.
Phát cái cọc cao à, tí mình trồng
cả Zalo luôn. Zalo chứ. Tí phải làm giảm mướp thôi nha nhé. Làm mướp mà hói. Ba loại kìa, mà hói với bí đao kìa. Làm đấy làm luôn. Thế là dưới này làm nguyên một dàn luôn. Đó. Đi chỗ này không em nhỉ? Đi chỗ này em, à, lên con chỗ này. Làm mắt gói, làm nước. Làm vòng nước không? Rào thì đã mới trồng. Tí mai mình rào đi. Nó có một cây bưởi này anh, cây bưởi hay là cây chanh đấy? Bưởi. Không chặt đâu nhỉ?
định mang đi nhưng mà sẻ đến đây thôi. Còn ra. Đây rồi. Để đây luôn nhỉ. Thank you.